Chào tất cả các cô chú anh chị và các bạn đã trở lại với kênh của Băng Lê Hòn Sơn. Hôm nay Băng Lê Hòn Sơn xin chia sẻ 2 tháng 9 trên khu du lịch đảo Hòn Sơn. Đây các bạn, hiện tại thì trên khu du lịch đảo Hòn Sơn vào dịp lễ 2 tháng 9 thì thời tiết rất là đẹp các bạn. Đây mình đang dưới cầu cảng đây. Thì ở dưới cầu cảng hiện tại là có rất là nhiều tàu đang cập bến đưa du khách từ Rạch Giá ra đảo. Tại vì cái thời tiết hôm nay theo mình các bạn nhìn thấy nè, trời hanh hanh nắng à. Thời tiết này là đi du lịch là đúng bài luôn các bạn ơi. Cho nên các bạn đến với khu du lịch Hòn Sơn vào những ngày mà dịp lễ Tết, lễ 2 tháng 9 thì các bạn là cứ an tâm. Nếu mà các bạn mà những ai mà đặt vé rồi thì các bạn cứ an tâm nha. Tại vì theo mình là bữa nay là thời tiết là bữa nay là ngày 31 là thời tiết hiện tại là rất là đẹp nè. Trời nắng hơi hơi luôn. Du khách đổ về Hòn Sơn rất là đông. Hồi sáng giờ theo mình biết là nó khoảng 6-7 chiếc tàu đó các bạn. 6 giờ rưỡi là bắt đầu có tàu xuất bến ra đảo Hòn Sơn, thì cỡ 7 giờ rưỡi là có tàu cập bến rồi. Thì thông thường thì cảng Hòn Sơn vào những ngày lễ Tết hay là cuối tuần á thì 7 giờ rưỡi là cập tàu một bến, cập cảng Hòn Sơn một bến, rồi cỡ 8 giờ là cập một chiếc, rồi 8 giờ rưỡi 9 giờ. Hiện tại là giấc này mình ở trên cảng là khoảng 10 giờ mà vẫn còn 2-3 chiếc đang cập bến này các bạn. Khách của mình bữa nay là cũng đang đi lên đây, thì cũng mời tất cả các cô chú anh chị và các bạn xem coi cảng Hòn Sơn vào những ngày lễ 2 tháng 9 như thế nào nha. Đây cả nhà ơi, những ngày lễ trên đảo Hòn Sơn này các bạn. Đây là lễ 2 tháng 9 trên đảo Hòn Sơn nha. Bữa nay là ngày 1. Tất cả các lượng khách đổ về cái đảo Hòn Sơn rất là đông luôn các bạn. Tàu vừa cập cảng thì rất là nhiều du khách. Các bạn có thể từ dưới cầu cảng mà khách dài lên tới trên này luôn. Cầu cảng tuốt dưới kia đó các bạn. Cầu cảng tuốt dưới kia mà khách dài trên này luôn nè. Rất là đông. Xu hướng rồi các bạn ơi. Cứ cuối tuần là cứ lễ Tết, lễ hội rồi là tất cả du khách đổ về Hòn Sơn. Chi phí rất là rẻ, đường đi cũng dễ, chỉ cần 1 giờ đồng hồ là tới đảo. Rất đông luôn các bạn ơi. Hồi sáng tới giờ là cặp cũng 5 chuyến 6 chuyến. Thời tiết thì biển là rất là đẹp, nước thì vẫn còn trong nha. Nói chung là nước là bữa nay vẫn trong luôn. Du khách đi chơi lễ ở Hòn Sơn thì các bạn là cứ an tâm. Nếu mà các bạn những ai đã đặt vé rồi thì các bạn cứ an tâm. Bữa nay là ngày 31 mà cái thời tiết như thế này đây, nếu không có gì thay đổi thì 31 mùng 1 hay là lễ là ok. Sáng nay thì mình nhận được cũng gần chục khách các bạn ơi. Khách đi tàu Super Đông thì cũng đã về nhà nghỉ rồi. Rồi tới tiếp theo là tàu Hòa Bình. Tàu Hòa Bình thì khách mình hôm nay cũng đang đi lên đây. Khi mà lên cảng rồi thì chụp ảnh lưu niệm rồi là vô tư thoải mái. Tất cả du khách đến đây thì có nhân viên nhà nghỉ là đón hết. Thì ở đây mình có phục vụ nhà nghỉ luôn đó các bạn. Nhà nghỉ rồi câu cá, lặn ngắm san hô. Nếu mà các bạn có nhu cầu thì liên hệ với mình qua số điện thoại 0963 892 181. Rất hân hạnh được phục vụ các bạn. Đây các bạn ơi, cuối tuần lễ 2 tháng 9 trên đảo Hòn Sơn. Tại vì ngay cái đợt lễ 2 tháng 9 năm nay là nghỉ được 4 ngày. Đây nó dồn vô 2 ngày thứ Bảy và Chủ nhật. Cho nên là khách đến du lịch Hòn Sơn thì rất là thoải mái. Thì ở đây các bạn mình có nhận combo của mình thì bao gồm cả vé tàu cao tốc đi về, nhà nghỉ, xe, lặn ngắm san hô, hay là tour tự túc. Tour tự túc là chẳng hạn như các bạn mình sẽ tư vấn cho các bạn đặt phòng, đặt xe, đặt vé, hay là tour trọn gói. Tour trọn gói ở bên mình ở đây thì gồm có hướng dẫn viên dẫn tham quan các điểm trên đảo, vé tàu cao tốc đi về, xe, nhà nghỉ và ăn uống. Ăn uống ở đây thì mình ăn uống
ăn trưa thì gồm 4 món. Thì nếu mà các bạn đi 2 ngày 1 đêm thì nó gồm một buổi tối BBQ và 2 cữ ăn trưa, 2 cữ ăn trưa và 1 cữ ăn sáng, thì bao gồm cả lặn ngắm san hô luôn. Cho nên các bạn có nhu cầu du lịch đảo Hòn Sơn thì liên hệ với mình. Các bạn đi combo thì mình nhận combo, còn các bạn đi tự túc thì mình nhận mà đi tự túc. Rồi các bạn có nhu cầu tour trọn gói thì mình nhận tour trọn gói thôi. Các bạn đi như thế nào thì mình phục vụ cái đó các bạn. Mình cũng xin giới thiệu với các bạn, mình hiện tại là hướng dẫn viên trên đảo Hòn Sơn, cho nên các bạn đến với khu du lịch Hòn Sơn mà liên hệ với mình thì các bạn cứ an tâm, giá cả là rất là hợp lệ, đi đến nơi về đến chốn. Đây mấy anh em mình nó mới tới đây, có em câu ra luôn hả? Đâu đâu có thằng đó rồi, bốn thằng bạn áo đen hết trơn luôn hả? Quá dữ luôn ta. Đây cả nhà ơi, mấy anh em mình đến rồi các bạn ơi. Đây 4 chàng trai này đây nha, 4 chàng trai bạn áo đen không trải nghiệm khu du lịch đảo Hòn Sơn. Câu cá làm sao mà thấy đem cần đầu ra nó dữ quá nè. Đây là mấy em đi các bạn, bao gồm là tóc đi về xe Honda, còn đây cả nhà, đây mình xin view nho nhỏ để các bạn xem thấy lễ 2 tháng 9 thì cái lượng khách đổ về Hòn Sơn như thế nào. Thì cũng mời tất cả các cô chú anh chị và các bạn tiếp tục xem video nha. Đây mà các bạn nhìn, đây là mới là ngày 31 tháng 8 rồi nha. Thì bữa nay là 31, ngày mai mùng 1 là còn 2 ngày nữa mới tới lễ 2 tháng 9. Mà cái lượng khách đổ về Hòn Sơn lớn như thế này đây, các bạn xem video. Cái trước tiên thì khách lên đây thì có hướng dẫn viên đón, rồi sắp xếp xe cộ để cho du khách chạy về nhà nghỉ. Tất cả du khách đến đây là đều trải nghiệm bằng xe Honda hết, 2 người chiếc, 2 người chiếc. Khách của ai thì người đó đón thôi. Hai người chiếc, cứ 2 người chiếc là lên xe mình chạy thôi, chạy về nhà nghỉ rồi chạy đi tham quan các điểm. Đây các bạn, lễ 2 tháng 9 thì lượng khách đổ về Hòn Sơn như thế này đây các bạn. Đây là chuyến tàu thứ 3 nha, sáng giờ là 3 chuyến rồi, giờ cũng 9 giờ rồi. 7 giờ rưỡi chuyến, 8 giờ chuyến, còn chuyến này là chuyến 9 giờ nè. Còn ở trên cảng hiện tại thì xe thì đậu liễn nguyên luôn, quá trời nhiều xe luôn. Tất cả du khách đến đây thì đều trải nghiệm xe hết, cứ 2 người chiếc, cứ 2 người chiếc. Đậu dài tuốt trên kia luôn. Tại vì từ Rạch Giá ra đảo Hòn Sơn á, thì chỉ cần hơn 1 giờ đồng hồ đó các bạn ơi là ra tới đảo rồi. Chạy khoảng tiếng 15 phút là ra tới đảo. Chạy có tiếng đồng hồ thôi, nhưng mà có cập cảng rồi tới lưu thì nó hơi lâu thôi. Cho nên cái lượng khách bây giờ người ta đổ về Hòn Sơn rất là đông. Trùng tàu, một chiếc đang cập bến kìa, nhưng mà tại vì khách trùng cho nên vô chưa được, phải có một chiếc ra thì cái chiếc bên ngoài mới vô được. Bữa nay là mới ngày 1 thôi mà tất cả du khách đã tập trung ra là như thế, sang ngày 2 còn đông nữa các bạn. Dù như mình đi mình đặt trước á, thì vé nó rẻ. Super Đông thì nó đi về nó 320, còn lại mấy cái tàu kia thì đi về 340. Nhưng mà đó là những ngày thường, còn ví dụ như vào những ngày lễ Tết hay là cuối tuần thì cái giá vé nó hơi nhảy lên tí. Cho nên các bạn đến với khu du lịch đảo Hòn Sơn thì các bạn nên đặt vé trước là an toàn nhất. Nhớ là đặt vé đi và đặt vé về.
chứ có khi đặt vé đi không rồi cái không có vé về là nguy hiểm. Nói chung là nó cũng có vé nhưng mà có cái vé cái vấn đề nó hơi phát sinh. Mỗi một chiếc tàu thì nó tầm từ 200 cho đến 300 khách cập cảng một lần, là cả 200 ngoài hoặc 300. Và trung bình một ngày như chẳng hạn như lễ và cuối tuần thì nó tầm khoảng 9 hoặc là 10 chiếc. Tại vì cái đường ra đảo Hòn Sơn bây giờ tàu rất là dễ, toàn tất cả là cao tốc hết, giá thì bình dân các bạn, cái giá tàu đi ra vô rất là rẻ. Dài tuốt lên kia luôn, thẳng lên tuốt trên kia luôn, eo người đi. Thông thường khách đến đây thì lên là nhận xe vậy đây các bạn, có nhân viên nhà nghỉ đồ, cứ 2 người chiếc là trải nghiệm thôi. 2 đêm 1 ngày hay là 2 đêm 3 ngày tùy theo cái lịch trình của mình đi. Ở đây thì mình có phục vụ nhà nghỉ nè, rồi câu cá, lặn ngắm san hô các kiểu, nhận khách tour combo. Các bạn có nhu cầu thì liên hệ với mình qua số điện thoại 0963 892 181. Xe đảm bảo các bạn là xe là ok. Kẹt tàu luôn các bạn ơi, 2 chiếc đang lên bên ngoài. Vào những ngày lễ với ngày cuối tuần đó các bạn, thì cái lượng công an giao thông ở trên đảo là làm rất là nghiêm nha các bạn. Cho nên ở đây người ta cho mướn xe đó, thì các bạn nhìn thấy trên xe đó, mỗi một chiếc xe là có hai cái nón. Cho nên các bạn đến đây, các bạn chạy xe thì các bạn nhớ là đội mũ bảo hiểm nha. Tại vì về cái mặt an ninh, vì mặt an ninh ở trên đảo này thì rất là ok. Ở trên đây mình cho mướn xe là mỗi một chiếc xe là đều có hai cái nón, cho nên các bạn lên chạy xe các bạn nhớ đội mũ bảo hiểm. Vào những ngày cuối tuần thì thứ bảy chủ nhật cũng như là đều luôn các bạn ơi, có khi ngày nào cũng vậy luôn, chứ không còn là cuối tuần hay là lễ gì hết, mà ngày nào cũng vậy, là đều có công an giao thông rồi canh gác trên đường hoặc là đóng chốt đóng trạm. Cho nên các bạn đến đây đều phải lưu ý, chạy xe là nhớ và đội mũ bảo hiểm. Vừa cập cảng thêm một chuyến nữa các bạn, cập liên tục. Tàu Hòa Bình thì nó xuất phát mỗi một ngày là 2 chuyến, chuyến 6 giờ 5 và chuyến 8 giờ 5. Khách mình bữa nay là đi chuyến 8 giờ 5 tới cũng phải mình là Băng Lê Hòn Sơn, có chia sẻ thời tiết trên đảo Hòn Sơn vào những ngày cuối tuần lễ 2 tháng 9 để các bạn mà những người đã đặt vé ra đảo Hòn Sơn đi vào dịp lễ này, để các bạn xem thời tiết cái hiện tại để các bạn an tâm. Bữa nay là mới là ngày 31 đó các bạn, 31 tháng 8 thôi mà các bạn thấy thời tiết là nó trong, nó đẹp, nó hạnh như thế này là phù hợp nhất là đi du lịch. Thì cái lễ 2 tháng 9 á nghỉ được 4 ngày này, thì ngày 31, ngày 11, 12, 13 thì cái lượng khách đổ
về Hòn Sơn như nãy giờ các bạn xem video cũng đã biết rồi. Thì tuy rằng là thời tiết nó có nhưng mà nó không phải là về Tây Nam. Khi nào mà bão Tây Nam thì các bạn đặt vé thì các bạn ngại. Còn trường hợp như mà các bạn thấy bình thường mà nó không có gì hết thì nếu mà bão mà nó bão về Tây Bắc hay là miền Trung gì đó thì các bạn thấy ở miền Nam mình, Nam Bộ mình này nó có biết giá gì đâu. Cho nên các bạn lỡ đặt vé rồi thì các bạn cứ an tâm mà đi thôi. Thì các bạn đến đây, cái hiện tại là bữa nay là thời tiết như thế này nè, bữa nay là ngày 31 mà thời tiết như thế này đó thì các bạn cũng tự tin rồi. Cho nên các bạn đừng ngại và đừng sợ. Nếu các bạn thấy video hữu ích thì cũng xin các bạn đăng ký ủng hộ kênh để giúp cho mình có động lực. Xin chào và hẹn gặp lại những lần video tiếp theo.